Dị giáo bí ẩn, những đứa con của đầm lầy. Các giáo phái nhỏ nhất đôi khi lại là thứ nguy hiểm nhất. Đó là bài học đầu tiên tôi rút ra khi bắt đầu công việc mới trong một tổ chức mà tôi không thể nêu tên. Một nhóm người tự xưng là những đứa con của đầm lầy chắc chắn đã chứng minh được giá trị của bài học đó. Bề ngoài, giáo phái này trông có vẻ vô hại. Họ không buôn bán vũ khí, ma túy hay nô lệ tình dục. Không một thành viên nào phải chịu đựng việc lao động cưỡng bức hay bị hiếp dâm. Những đứa con của đầm lầy thậm chí không tích cực tìm kiếm thành viên mới, chứ đừng nói đến việc ép buộc người khác gia nhập. Họ chỉ đơn giản là sống một cuộc sống yên bình tại trang trại của họ ở Derbyshire. Cảnh sát để họ yên vì nghĩ rằng giáo phái ấy giống như cộng đồng tín hữu Kitô giáo duy truyền thống ở Mỹ. Nếu bạn biết một chút về các giáo phái, bạn có thể hiểu được mức độ bất thường của những đứa con của đầm lầy. Việc họ không tìm kiếm thành viên mới đặc biệt gây lo ngại cho các đồng nghiệp của tôi. Có vẻ như giáo phái này tìm kiếm thứ gì đó khác ngoài quyền lực, giàu có hay sự hưởng lạc. Có thể họ là những người vô tội tìm cách trở về với lối sống đơn giản hơn, nhưng chúng tôi không thể chủ quan cho rằng họ vô hại. Tôi đã được cử đến một khu vực thuộc quận Peak của Anh để quan sát giáo phái từ xa. Tôi được đồng hành cùng một đồng nghiệp cao cấp hơn. Tôi gọi anh ấy là John, người sẽ cố gắng thâm nhập và quan sát họ từ bên trong. Việc được chấp nhận vào giáo phái không hề dễ dàng đối với John. Tôi sẽ không đi vào những chi tiết không cần thiết, nhưng anh ấy phải hoàn thành một loạt các nhiệm vụ do thủ lĩnh của giáo phái, một người đàn ông tên là Anton Withershaw yêu cầu. Tóm lại, Anton muốn đảm bảo rằng John có kiến thức thực tế về huyền thuật trước khi anh được chấp nhận làm thành viên của họ. Điều này tất nhiên càng làm cho tổ chức của tôi lo ngại rằng nhóm này không hề vô hại như những gì họ đã thể hiện bên ngoài. Tôi đã dựng một trại nhỏ trong những ngọn đồi có rừng bao quanh. Từ đây có thể nhìn vào trụ sở trang trại của giáo phái. Vị trí này cho tôi đủ chỗ trú ẩn khỏi các yếu tố thời tiết và cung cấp một điểm quan sát kín đáo. Từ đó, tôi có thể quan sát ngôi nhà. Tôi không được phép trực tiếp tham gia vào giáo phái. Nhiệm vụ của tôi chỉ đơn giản là quan sát và báo cáo. Các thiết bị điện tử bị cấm đối với các thành viên của giáo phái. Vì vậy, việc liên lạc với John phải được thực hiện qua bút và giấy. Chúng tôi đã đồng ý rằng anh ấy nên ghi nhật ký về những trải nghiệm của mình. Khi cảm thấy an toàn, anh ấy sẽ giao chúng đến một địa điểm bí mật giữa ngôi nhà và trại của tôi. Chúng tôi dự định sử dụng bóng tối để gửi và nhận các ghi chú. Nhật ký của John đã ám ảnh tôi trong nhiều năm, và tôi không thể chịu đựng được gánh nặng của thứ này một mình nữa. Xin lưu ý rằng tôi cảm thấy cần thiết phải thay đổi hoặc xóa một số tên gọi, mặc dù những thứ khác của nhật ký thì không bị chỉnh sửa. Nhật ký ngày 21 tháng 4 năm 2003. Ngày đầu tiên của tôi với tư cách là một trong những thành viên của những đứa con của đầm lầy. Có rất nhiều điều để kể, vì vậy tôi sẽ cố gắng trình bày ngắn gọn nhất có thể. Đầu tiên, chắc chắn bạn đã biết, không có bất kỳ vùng đầm lầy nào gần đây. Do đó, tôi vẫn chưa biết lý do chủ yếu đằng sau tên gọi của giáo phái này. Có lẽ nó mang một ý nghĩa biểu tượng chăng? Giáo phái này rất nhỏ, nhỏ hơn nhiều so với dự đoán ban đầu của chúng tôi. Chỉ có tổng cộng 9 thành viên, bao gồm cả tôi. Tuy nhiên, tôi nhận ra một vài người trong số họ là những người mà tổ chức của chúng ta quan tâm. Anton Withershaw, lãnh đạo của nhóm, là một người đàn ông ăn nói nhẹ nhàng, nhưng có một sự cứng rắn tinh tế trong lời nói của ông ta. Đôi mắt của ông ta già nua, chứa đựng sự khôn ngoan, dường như trái ngược với vẻ ngoài trẻ trung của ông. Tôi chắc chắn rằng bạn đã nhận thấy sự giống nhau kỳ lạ của ông ta với tên đã bị xóa. Liệu tuổi của ông ta có thực sự đã hơn một thế kỷ? Nestor Fedorov bị nghi ngờ có liên quan đến nhiều trường hợp tự bốc cháy ở Nga và Ukraine. Fedorov không gây ấn tượng về mặt thể chất, nhưng anh ta có thể là một trong những người điều khiển lửa nguy hiểm nhất châu Âu. Cặp sinh đôi bạch tạng. Bạn biết chính xác tôi đang nói về ai. Chúng ta không được phép nhắc đến họ, đặc biệt là trước bất kỳ bề mặt phản chiếu nào. Alysa Taylor, một trong số ít các nhà ngoại cảm thực sự có thể nói chuyện với người chết. Cô ấy kiếm được rất nhiều tiền từ thế giới ngầm ở London. Khả năng của cô ấy là ép buộc các linh hồn thực hiện các vụ giết người.
Nó đã trở thành một năng lực rất được săn đón. Tại sao cô ấy lại từ bỏ sự giàu có để đến sống ở một trang trại cơ chứ? Tôi không nhận ra các thành viên khác, nhưng tôi không nghi ngờ gì về khả năng của họ. Họ đều là những nhà thực hành huyền học đầy quyền năng. Những đứa con của đầm lầy nguy hiểm hơn nhiều so với tưởng tượng ban đầu của chúng ta. May mắn thay, căn nhà đủ lớn để mỗi người trong chúng tôi đều có phòng ngủ riêng. Điều này sẽ giúp tôi dễ dàng lẻn ra ngoài và gửi ghi chú của mình. Hầu hết các căn phòng không có gì đặc biệt, chỉ có một chiếc giường xếp, bàn ghế và kệ sách. Không có cuốn sách nào đặc biệt nguy hiểm. Chúng chỉ là các tài liệu huyền bí thông thường. Tôi sẽ cung cấp thêm các thông tin mới nhất khi có thể. Ngày 24 tháng 4 năm 2003, nhóm đã tích trữ thực phẩm và nước đủ để kéo dài ít nhất 1 năm. Nhóm tín đồ này không được thành lập một cách bốc đồng. Họ đã lên kế hoạch cho việc này từ lâu. Cho đến nay không có gì đáng chú ý mấy. Anton đã yêu cầu tôi giữ một nhật ký về các giấc mơ, nhưng ngoài việc đó, ông ấy không cung cấp nhiều thông tin về mục tiêu của giáo phái. Có lẽ ông ấy vẫn không tin tưởng tôi. Tôi sẽ phải cẩn thận hơn. Ngày 29 tháng 4 năm 2003, Anton thất vọng với nhật ký giấc mơ của tôi. Tôi không biết ông ấy đang hy vọng tìm thấy điều gì, nhưng ông ấy đã bảo tôi cần phải theo kịp. Giáo phái này đang làm việc dựa trên một thứ gì đó, nhưng tôi không biết nó là gì. Có một tầng hầm bị khóa lại. Tôi nghi ngờ chúng có thể chứa nhiều đáp án cho một vài thắc mắc của tôi. Tôi do dự, không dám đột nhập. Tôi muốn xây dựng lòng tin với giáo phái. Ngày 1 tháng 5 năm 2003, có điều gì đó đã xảy ra với những giấc mơ của tôi. Những hình ảnh mơ hồ, nhưng tôi chắc chắn rằng tôi nhớ được có ánh sáng màu xanh lá cây giữa bóng tối. Tôi tỉnh dậy từ những giấc mơ này. Cơ thể tôi vô cùng lạnh lẽo. Cơn lạnh này không phải là tự nhiên. Tôi tỉnh dậy với lớp xương bao phủ trên cơ thể. Có hàng nghìn thứ khác nhau tạo ra cảm giác lạnh lẽo tột cùng. Tuy vậy, rất ít trong số đó là những thứ tốt đẹp. Tôi nghi ngờ rằng những đứa con của đầm lầy đang cố gắng triệu hồi một cái gì đó, chỉ là tôi không biết nó là gì. Tôi đã nói với Anton về những giấc mơ và ông ấy dường như hài lòng. Ông ấy đã mời tôi tham gia vào cái mà ông ấy gọi là bài tập hình dung. Tôi sẽ báo cáo lại sớm thôi. Ngày 3 tháng 5 năm 2003, bài tập hình dung là trải nghiệm kinh khủng nhất trong đời tôi. Tôi đã săn lùng những con ma ăn thịt người ở nông thôn Ấn Độ và đối mặt với một hình nhân giống hệt con người, nhưng chúng không thể so sánh với những thứ mà những đứa con của đầm lầy giữ trong tầng hầm. Tường, sàn và chân của tầng hầm đều được phủ kín bằng các ký tự cổ. Mỗi đường cong và góc cạnh đều được chạm khắc bằng bạc. Có lẽ chúng đều do Alisa đóng góp. Một số ký tự có thể nhận diện được là chữ Enochian và các vòng tròn triệu hồi, mặc dù một số khác vẫn còn là điều bí ẩn đối với tôi. Ở trung tâm phòng là một bàn thờ bằng đá cẩm thạch. Trên đó là một tác phẩm điêu khắc bằng đá có gân xanh. Thật khó để mô tả tác phẩm điêu khắc này. Nó dường như là một hình dạng giống con người được nâng lên bởi những xúc tu. Một hào quang mạnh mẽ phát ra từ tác phẩm điêu khắc và các đặc điểm của hình người thay đổi một cách ngẫu nhiên. Tôi đã thấy nó mọc thêm các chi, sừng, cánh và càng. Đôi khi nó là nam, lúc thì lại là nữ. Hầu hết thời gian, nó không có giới tính cụ thể nào mà chúng ta có thể nhận diện được. Những đứa con của đầm lầy rõ ràng xem tác phẩm điêu khắc kia với sự tôn trọng to lớn. Hành vi của họ gần như là sự sùng bái tôn giáo, điều mà tôi không thể ngờ từ nhóm người kỳ quặc đang tụ tập trong một ngôi nhà ở vùng nông thôn này. Anton yêu cầu chúng tôi ngồi thành một vòng tròn xung quanh tác phẩm điêu khắc. Ông ấy yêu cầu chúng tôi tập trung vào nó và để nó kéo chúng tôi vào đầm lầy. Tôi không biết cái đầm lầy này là gì và thật lòng mà nói, tôi không mong chờ việc tìm hiểu sâu hơn về chúng. Dù vậy, tôi đã làm theo yêu cầu của ông ấy. Tác phẩm điêu khắc kia dần thay đổi hình dạng khi tôi bắt đầu quan sát chúng. Tôi cảm nhận được tâm trí mình bắt đầu trôi dạt ra khỏi cơ thể khi hình dạng của nó chảy vào não tôi. Theo cách nào đó, tôi không thể chống lại sự mê hoặc của sinh vật ghê tởm đó. Thời gian dường như không còn hiện hữu với tôi khi nhận thức của tôi mờ dần. Tôi đã mất ý thức ngay sau đó. Khi tôi tỉnh dậy,
Thứ đầu tiên tôi thấy là ánh sáng xanh trong bóng tối. Cơ thể tôi đã biến mất. Nó vẫn ngồi trong tầng hầm của ngôi nhà nông thôn, giờ đây dường như xa xôi. Tất cả những gì còn lại là hình thức tinh thần của tôi. Nói đúng hơn thì là linh hồn. Có những nỗi thống khổ linh hồn có thể trải qua mà cơ thể sẽ không bao giờ biết được. Cái lạnh của nơi tăm tối đó thâm nhập vào chính bản chất của tôi. Nó làm tôi lạnh hơn bất kỳ loại xương giá nào trên trái đất. Một sự hỗn độn của những tiếng khóc lóc và lẩm bẩm xé nát tâm trí tôi khi tôi cố gắng hiểu cái địa ngục mà tôi đã lạc vào. Điều tồi tệ hơn nữa là mùi hương, một mùi mà không gì trong thế giới của chúng ta có thể phát ra. Nó hôi thối hơn cả sự phân hủy, nhưng lại ngọt ngào hơn bất kỳ loài hoa tinh tế nào. Nó tấn công tôi với sức mạnh của nó. Cậu sẽ quen dần với đầm lầy theo thời gian, Anton nói. Tôi nhìn xung quanh để thấy các thành viên khác của nhóm đang đứng gần đó. Lần đầu tiên hầu hết đều khó khăn với những người mới mà, Nestor thêm vào. Hãy để tâm trí của cậu mở rộng, có rất nhiều thứ để xem. Tôi đã làm theo yêu cầu của anh ta và ngay lập tức hối tiếc về quyết định của mình. Nhiều thứ tôi chứng kiến không thể mô tả chính xác được. Đầm lầy là một vương quốc ngoài hành tinh và cấu trúc của nó trái ngược với lý trí và logic. Tôi thấy một biển chất dịch phát ra ánh sáng yếu ớt. Những tảng đá đen nhô lên từ đó, tạo thành một chuỗi các hòn đảo nhỏ. Nhóm của chúng tôi đứng trên một trong những hòn đảo đó. Phần nhô ra kia giống như những sinh vật có lớp vỏ mềm đang giữ các viên ánh sáng xanh, thứ tiết lộ đặc điểm kinh hoàng nhất của đầm lầy. Có vô số hình dáng con người quằn quại trong đại dương chất dịch. Da của họ bị cháy và bong tróc, như thể chất lỏng đó là một loại axit mạnh. Tôi không thể rời mắt khỏi những gì đang ẩn dưới lớp da của họ. Họ không có cơ bắp, nội tạng hay xương, thân thể của mỗi người đều hoàn toàn trống rỗng. Những linh hồn không xứng đáng đấy, Anton giải thích. Đầm lầy hòa tan chúng, phá hủy chúng thành các nguyên liệu thô hơn để tạo hình. Tạo hình thành cái gì? Tôi hỏi. Tôi thật sự không muốn biết câu trả lời. Anton không nói gì, ông chỉ đơn giản nhìn tôi với ánh mắt bảo rằng tôi sẽ phải đợi và chờ xem. Gương mặt của ông trong bóng tối là điều cuối cùng tôi nhìn thấy trước khi linh hồn tôi trở lại cơ thể. Tầng hầm của ngôi nhà, với không khí trong lành và mặt đất vững chắc, giống như thiên đường sau những gì tôi đã thấy. Tôi thực sự không biết đầm lầy là gì, hay nó đã tàn phá một cõi thực tại nào. Có lẽ nó là một cõi riêng biệt, một địa ngục dành cho những linh hồn xấu số không may rơi vào đó. Tôi đã từng nghi ngờ rằng giáo phái này đang có kế hoạch thực hiện một nghi thức triệu hồi. Tôi thề với bạn rằng không có thứ gì từ nơi đó nên được đưa vào thế giới của chúng ta. Một lần nữa, tôi sẽ báo cáo ngay khi tôi biết thêm thông tin. Lần đầu tiên trong đời, tôi sợ hãi trước viễn cảnh phải tiếp nhận thêm kiến thức. Đến thời điểm hiện tại, tôi đã đọc đi đọc lại những gì John viết nhiều lần, cố gắng hiểu hệ quả của những thứ mà anh ấy mô tả. Tôi còn tương đối thiếu kinh nghiệm, nhưng tôi biết rằng John đối mặt với những thứ có thể làm tan vỡ nhận thức của một người kém cỏi hơn anh ấy. Giờ đây, anh ấy đang bị loạn trí đến mức này. Bụng tôi quặn lên khi nghĩ đến điều đó. Có nhiều thứ cần phải kể, nhưng vẫn phải cần thêm một thời gian nữa. Hiện tại, tôi nghĩ tôi cần một ly rượu mạnh. Tôi đã truyền đạt thông tin mà John cung cấp cho tổ chức của tôi. Theo tôi, các thành viên của giáo phái những đứa con của đầm lầy có thể gây ra mối đe dọa đáng kể đến sự an toàn của những người khác. Thật không may, phần lớn các thành viên mạnh mẽ nhất của tổ chức đang ở Paris vào thời điểm đó. Có một thực thể bóng tối đã chiếm đóng trong các hầm mộ dưới thành phố và đang ăn thịt du khách. Tôi được thông báo rằng sự hỗ trợ chỉ có thể được cung cấp sau khi thực thể bóng tối trong các hầm mộ bị tiêu diệt. Trong thời gian chờ đợi, tôi phải yêu cầu John trì hoãn các hoạt động của giáo phái bằng bất cứ cách nào có thể. Anh ấy không hài lòng chút nào. Nhật ký ngày 6 tháng 5 năm 2003. Làm thế nào tôi có thể trì hoãn họ? Thật khó để che giấu lòng trung thành thật sự của tôi với họ. Tôi phải chịu đựng những cuộc tấn công tâm lý hàng ngày khi các thành viên của những đứa con của đầm lầy thăm dò tâm trí của tôi.
Đến nay tôi vẫn may mắn vì họ chưa đưa tôi vào cuộc tra khảo tâm linh kỹ lưỡng. Điều đó chắc chắn sẽ thay đổi nếu tôi cản trở họ theo bất kỳ cách nào. Ngày 7 tháng 5 năm 2003, gần đây bạn có thấy nhiều động vật không? Ví dụ như cú hay chó chẳng hạn. Ngày 8 tháng 5 năm 2003, không thấy động vật nào cả. Tôi đã lo sợ như vậy. Những đêm qua tôi đã mất ngủ, không chỉ vì những cơn ác mộng. Tôi nghe thấy những tiếng động ở xa, những tiếng rít nhẹ và những âm thanh tương tự như thể chúng có thể đến từ một nơi rất xa xôi. Có lẽ tâm trí tôi đã bị hao mòn và những âm thanh kia chỉ là ảo giác. Tôi sợ rằng đây có thể là một hy vọng ngốc nghếch. Ngày 10 tháng 5 năm 2003, tôi đã hỏi Anton về những âm thanh của động vật mà tôi nghe thấy. Ông ta nhìn tôi với một nụ cười khinh bỉ như thường lệ và giải thích rằng tất cả các thành viên đều đã trải qua điều tương tự. Linh hồn chúng ta đã gắn kết với đầm lầy, ông nói. Cậu có thể cảm nhận các sinh vật đang cư ngụ ở đó qua lớp màn tách biệt giữa các thế giới. Âm thanh này khác với tiếng rên rỉ của những linh hồn lạc lối, Anton. Tôi rùng mình khi nhớ lại những sinh vật có làn da xám quằn quại trong đại dương màu ngọc bích. Nó có gì đó không phải con người và gần giống với một dạng của động vật hơn. Ngày 16 tháng 5 năm 2003, tôi xin lỗi vì sự chậm trễ trong việc viết thư cho anh. Tôi cần thời gian để phục hồi sau những gì tôi đã nhìn thấy. Nhóm đã tụ tập một lần nữa trong tầng hầm và ngồi trước bức tượng điêu khắc ở trung tâm. Một lần nữa, tôi cảm thấy linh hồn của mình rời khỏi cơ thể và chuẩn bị cho cái lạnh tê tái của đầm lầy. Cảnh vật vẫn giống như trước đây, mặc dù các hòn đảo đá đó lớn hơn và xuất hiện nhiều hơn trước. Âm thanh kêu gào của những linh hồn đang tan rã được gia tăng bởi một thứ âm thanh khác, giống như tiếng hú của động vật hoang dã từ xa. Mặc dù tôi rất muốn trở lại thế giới trước đó, tuy vậy, tôi biết rằng chúng tôi sẽ buộc phải tiến về nguồn gốc của tiếng ồn. Anton dẫn đường. Ông ta dẫn chúng tôi từ đảo này sang đảo khác bằng cách đi trên các tảng đá nhô ra hoặc những con đường hẹp nối các tảng đá. Trên một con đường như vậy, một trong những linh hồn đang kêu gào đã lao tới tôi từ một vũng bùn xanh. Sự tiếp xúc của nó với chân tôi là nỗi đau đớn nhất mà tôi từng được trải qua. Các ngón tay của linh hồn lạnh đến mức cảm giác như bị thiêu đốt bởi sắt nung. Trong khoảnh khắc đó, tôi đã nhìn thấy những hình ảnh về cuộc đời trước đây của linh hồn xấu số kia. Tôi đã nghĩ rằng những người bị đày xuống đầm lầy này có thể đã phạm phải tội ác khủng khiếp để xứng đáng với sự trừng phạt của họ. Nhưng không phải vậy. Cô ấy chỉ mới 17 tuổi khi chết. Cô là nạn nhân của một tài xế xe tải quá mệt mỏi và làm việc quá sức. Tôi không thấy có thứ gì chỉ ra sự ác ý hay tàn ác thực sự trong cuộc đời của cô ấy. Cô chỉ là một cô gái trẻ. Cô đã yêu gia đình mình và quan tâm sâu sắc đến sự an lành của động vật. Nếu cô không chết quá sớm, cô sẽ vào đại học và học cao lên để trở thành một bác sĩ thú y. Mối liên kết với linh hồn của cô gái bỗng bị cắt đứt khi Alisa sử dụng khả năng của mình. Với một cử động phức tạp của bàn tay, cô ta đã khiến cô gái kia buông chân tôi ra và chìm trở lại dưới lớp bùn. Hãy cẩn thận khi bước đi, cô ta cảnh báo. Nếu anh trượt chân và chìm vào chất lỏng, linh hồn của anh sẽ bị phân hủy. Tôi đảm bảo rằng không ai trong số chúng tôi sẽ liều mạng để cứu anh khỏi nơi đó đâu. Tôi không nói gì. Đầu óc tôi quay cuồng với những gì tôi đã chứng kiến về cuộc đời của một cô gái bị đày đọa. Cô đã làm gì để xứng đáng phải chịu đựng sự tra tấn khủng khiếp như vậy? Tôi có bỏ sót điều gì không? Một hành động ác độc nào đó ẩn giấu trong sâu thẳm tâm trí cô ấy chăng? Với cảm giác bị chấn động, tôi tiếp tục theo chân những người khác qua đầm lầy. Càng đi xa, tiếng gào thét ngày càng trở nên gần hơn. Nó nhanh chóng được tiếp nối bởi những âm thanh khác, những tiếng động không thể được mô tả đầy đủ. Sự so sánh gần nhất mà tôi có thể đưa ra là chúng nghe như thể mọi tiếng kêu của động vật trên trái đất đã bị thu lại và biến dạng. Tôi lập tức nhận ra rằng những tiếng kêu đó chỉ có thể được tạo ra bởi những thực thể đang chịu đựng sự dày vò đến mức không thể tưởng tượng nổi. Khi tôi chứng kiến những sinh vật tạo ra âm thanh hỗn loạn đó, tôi cảm thấy sự tỉnh táo của mình chắc chắn sẽ sụp đổ. Những sinh vật bị điêu khắc, như cách mà Anton gọi chúng, vô tận cả về sự đa dạng lẫn sự ghê tởm.
Một đội quân quái vật bị biến dạng, lảo đảo, lắp bắp, khập khiễng và rên rỉ. Một kỵ sĩ không đầu với những cái chân giống như ngón tay người đang loạng choạng. Hàng chục cái miệng trên lưng nó lập cập và nếm không khí bằng những cái lưỡi như rắn. Cái đuôi đầy cơ bắp của nó vung qua không khí, đâm xuyên qua những quái vật cùng là đồng loại với mình bằng lưỡi dao cứng trên đầu nó. Có những sinh vật giống như một con voi với cái đầu của một đứa trẻ đang gào thét và lê lết qua lớp nhầy màu xanh. Chúng nghiền nát những linh hồn đang quằn quại bên trong. Trên lưng nó có một chiếc xe được làm từ thịt và xương. Người cưỡi bên trong không ngồi xuống mà dường như bị gắn chặt vào chiếc xe ma quái đó. Một con sâu nhiều chân to bằng một đoàn tàu đang bò trên tảng đá đen. Vô số đôi tay vươn ra từ cơ thể của nó, vươn ra và vung vẫy như thể đang cố gắng thoát ra. Gương mặt của sinh vật đó làm tôi ám ảnh. Đó là một gương mặt mà tôi không thể miêu tả nổi. Những con quái vật này là gì? Tôi thốt lên khi một đống chân rời rạc gắn kết với nhau lăn qua chỗ tôi. Tất nhiên tôi biết câu trả lời, nhưng tôi vẫn chưa thể chấp nhận được. Chúng là con người. Anton trả lời. Hoặc chính xác hơn, chúng đã từng là con người. Đây là số phận của những người bị hòa tan trong đầm lầy. Linh hồn của chúng được thu thập và tạo thành những hình dạng mới. Tôi dành một chút thời gian để cố gắng hiểu về những gì tôi đã thấy. Mỗi một sinh vật quái dị đều là độc nhất. Chúng là một sự pha trộn kinh tởm giữa hình dạng con người và cái gì đó không thể diễn tả được. Những sinh vật từ những cơn ác mộng của một người theo trường phái siêu thực. Bọn họ đã làm gì để xứng đáng với số phận này? Chắc hẳn không có một tội lỗi nào đủ lớn để nhận một sự tra tấn vĩnh cửu như vậy chứ. Chúng muốn có được nhiều hơn những gì chúng vốn có. Cặp song sinh Bạch Tạng Đồng Thanh trả lời. Chúng muốn trở nên tốt hơn, khác biệt, độc đáo. Chúng thiếu phương tiện hoặc động lực để đạt được điều đó cho riêng mình. Trong cái chết, chúng đã được thực hiện nguyện vọng của mình. Tôi bị sốc. Có vẻ như đó là một tội lỗi rất nhỏ, nếu nó đúng là tội lỗi. Ai mà không muốn có được nhiều hơn những gì mình đang có cơ chứ? Nestor thấy vẻ mặt kinh hoàng và chán ghét của tôi. Anh ta đặt tay lên vai tôi. Tôi biết, nó không công bằng, đúng không? Điều cần nhớ là những người này yếu đuối. Họ không giống như chúng ta. Chúng ta có tham vọng và sức mạnh để đạt được những điều mà họ không bao giờ có thể. Những lời này khiến tôi cảm thấy lạnh lẽo hơn cả đoàn diễu hành của những linh hồn được tạo hình kia. Sự thờ ơ của anh ta khiến tôi tức giận, đặc biệt khi chúng được nói với một vẻ đồng cảm đầy giả tạo. Hơn thế nữa, nó gợi cho tôi một ý tưởng đáng sợ về những gì mà giáo phái những đứa con của đầm lầy có thể đang lên kế hoạch. Tôi quay lại, đối diện với Anton, cố gắng giữ giọng nói của mình bình thản và không cảm xúc. Các người đã gọi những linh hồn ở đây là không xứng đáng. Chắc chắn các người không định trở thành một trong những thứ này chứ. Tôi phải thừa nhận rằng tôi đã nghĩ chúng ta đang chuẩn bị cho một nghi thức triệu hồi. Tôi không mong đợi điều này. À, cậu đã đoán đúng được một nửa, Anton nói với một tràng cười sảng khoái. Chúng tôi sẽ thực hiện một nghi thức triệu hồi sớm thôi và chúng tôi dự định sẽ được tạo hình. Tuy nhiên, không ai trong chúng tôi mong muốn phải trải qua sự tồn tại vĩnh cửu dưới hình dạng một đám linh hồn bị tra tấn điên cuồng. Vậy các người dự định làm gì? Hãy nghĩ mà xem, nếu những sinh vật này là những thứ được tạo hình thì chắc chắn cũng phải có một người thợ điêu khắc. Ngay trong khoảnh khắc đó, tôi thấy mình gần như không thể ngăn nổi nỗi sợ hãi của bản thân. Anton để câu nói của mình thấm vào và quan sát khuôn mặt tôi một cách cẩn thận. Thể xác huyền bí nhạy cảm hơn nhiều với những thay đổi về mặt cảm xúc so với thể xác vật lý. Vì vậy, tôi không thể đảm bảo rằng mình hoàn toàn giữ được vẻ mặt lạnh lùng. Tôi lại cố gắng nói một cách bình tĩnh nhất có thể. Một người thợ điêu khắc? Các người có ý gì? Cậu không phải đã nghĩ rằng loài người là những sinh vật đầu tiên khám phá nghệ thuật đó chứ? Không đâu, một số thực thể đã được thử nghiệm với hình dạng đó từ trước khi Picasso cầm cọ. Chúng tôi không biết tên của người thợ điêu khắc mà chúng tôi đang tìm kiếm. Có lẽ nó đã quá cổ xưa để có một cái tên, nhưng chúng tôi biết nó đang tồn tại. Chúng tôi cũng biết rằng nó có sức mạnh vượt xa bất kỳ vị thần nào của trái đất, Alisa thêm vào.
Hãy tưởng tượng điều gì sẽ xảy ra với ai đó nếu họ chứng minh được rằng họ có động lực và sức mạnh để thay đổi chính mình. Chính thứ đó sẽ biến họ thành các vị thần. Nó sẽ biến chúng ta thành các vị thần, Nestor nói. Vậy là mọi chuyện đã rõ. Những đứa con của đầm lầy không tìm kiếm gì ngoài sự thần thánh hóa. Tôi hiểu tại sao Alisa lại từ bỏ cuộc sống xa hoa để gia nhập một giáo phái nhỏ bé ở vùng đồi Derbyshire. Tôi hiểu tại sao nhóm sinh đôi bạch tạng quái dị lại kiềm chế cơn thèm khát thịt người của mình và sẵn sàng giúp đỡ một nhóm người bí ẩn. Họ khao khát quyền lực hơn bất kỳ con người hay sinh vật cần giống người nào có thể mơ đến. Các người dự định, ý tôi là, chúng ta sẽ chứng minh bản thân như thế nào? Tôi hỏi. Anton tỏ vẻ hài lòng. Tôi đã nói rồi, chúng ta sẽ thực hiện một nghi thức triệu hồi. Những đứa con của đầm lầy đã cho tôi biết những thứ đủ để hiểu rằng họ là nhóm nguy hiểm nhất mà tôi từng thâm nhập. Nếu họ thành công trong kế hoạch của mình, tôi không dám tưởng tượng có bao nhiêu người vô tội sẽ phải chịu đựng. Anton và những người theo hắn sẵn sàng hy sinh rất nhiều người để đổi lấy sự thần thánh hóa. Hãy thông báo cho những người khác rằng chúng ta cần viện trợ ngay lập tức. Tôi có vài ý tưởng có thể giúp tôi đối phó với giáo phái này một mình, nhưng chúng ta cần thêm lực lượng dự phòng nếu những ý tưởng đó không đủ. Tất nhiên, tôi đã làm theo yêu cầu của John. Đôi tay tôi đã run rẩy đến mức không kiểm soát được khi đọc những gì anh ấy viết. Không còn nghi ngờ gì nữa, nếu tôi ở trong vị trí của anh ấy, sự tỉnh táo của tôi chắc chắn đã không còn. Tôi phải rời khỏi anh một lần nữa. Tôi biết rượu là một phương thuốc của kẻ ngốc, nhưng tôi thấy nó giúp tôi chặn đứng những giấc mơ không mong muốn. Có lẽ vài ly vodka sẽ giúp tôi quên đi mức độ gần gũi của giáo phái với việc đạt được mục tiêu của họ. Bóng đen trong các hầm mộ ở Paris đã bị tiêu diệt và tôi không còn phải canh gác một mình trên ngọn đồi giữa rừng nữa. Một nhóm đàn ông và phụ nữ đã đến chỗ tôi. Mỗi người bọn họ đều là một cựu binh trong thế giới huyền bí. Họ mệt mỏi sau khi trở về từ chuyến đi vội vã từ Paris, nhưng trông có vẻ họ đang rất háo hức để có thể chứng tỏ bản lĩnh của mình. Chúng tôi đã sẵn sàng để tấn công những đứa con của đầm lầy, thiêu rụi trang trại kia và tiêu diệt những kẻ cuồng tín đang đe dọa sự cân bằng của thế giới. Chắc chắn đây sẽ là một cuộc tàn sát đẫm máu của cả hai bên, và John như biết điều này. Anh ấy bảo rằng chúng tôi hãy chờ đến một thời điểm nhất định vì anh ấy đã nghĩ ra một kế hoạch có thể không nhất thiết phải chiến đấu. Nhật ký, ngày 19 tháng 5 năm 2003. Thật tốt khi biết rằng viện binh đã đến. Tôi không mong muốn gì hơn ngoài việc thấy những đứa con của đầm lầy bị xé nát bởi những câu thần chú chiến đấu đáng sợ nhất mà con người từng được biết đến. Tuy nhiên, tôi nghĩ rằng sẽ không khôn ngoan chút nào khi phải đối đầu trực tiếp với giáo phái này. Ít nhất là chưa. Những đứa con của đầm lầy rất mạnh, họ quá mạnh để chúng ta có thể tấn công. Hơn nữa, tầng hầm của ngôi nhà được bảo vệ rất kỹ bởi các phù chú cổ xưa. Tôi lo rằng sẽ không có cách nào để tiêu diệt thân xác của giáo phái này khi linh hồn của họ đang ở trong đầm lầy. Ngay cả khi có kẻ đột nhập tới gần, họ sẽ được cảnh báo trước. Đối đầu trực tiếp là quá mạo hiểm, vậy nên nó sẽ là phương án cuối cùng, nói đúng hơn thì là hạ sách. Nếu chúng ta thất bại, họ sẽ đưa một thực thể có đủ sức mạnh và sự độc ác khủng khiếp vào thế giới này. Tệ hơn nữa, nếu đúng như giả thuyết của giáo phái, khi họ thành công tạo nên một kỳ tích như vậy, họ sẽ được ban thưởng, và đương nhiên họ cũng sẽ trở nên gần như bất khả xâm phạm. Lễ triệu hồi sẽ diễn ra vào ngày 21, và Anton dự định dẫn chúng tôi xuống tận sâu trong đầm lầy để thực hiện nó. Ông ta đã dành nhiều giờ chỉ để dạy chúng tôi những câu thần chú và cử chỉ tay chính xác để thu hút sự chú ý của nhà điêu khắc vô danh. Khi nghi lễ hoàn thành, một thực thể cổ xưa sẽ bám vào linh hồn của chúng tôi và nó sẽ được trở về thế giới của chúng tôi ngay khi chúng tôi trở về cơ thể của mình. Tôi không thể yêu cầu một phước lành nào đó hoàn hảo hơn. Các câu thần chú sẽ được thực hiện trên từng người một. Nó bắt đầu với Anton và kết thúc với tôi. Tôi dự định sẽ phá hoại nghi lễ này.
Nếu tôi bị phát hiện trước khi có cơ hội thực hiện kế hoạch của mình, hãy làm mọi cách để mang cơn thịnh nộ của tổ chức chúng ta đổ xuống đầu giáo phái này. Vào ngày 21, nếu bạn cảm nhận được sự tiếp cận của một thứ gì đó không thuộc về thế giới của chúng ta, hãy tấn công ngôi nhà đó ngay lập tức. Nếu mọi chuyện diễn ra suôn sẻ, tôi có thể ngăn chặn chúng từ bên trong. Tôi chỉ có thể cầu nguyện rằng ông trời sẽ thật sự ưu ái tôi. Ngày 20 tháng 5 năm 2003, mỗi người trong chúng tôi đã bị Anton tra khảo tâm linh với cường độ cao. Tôi biết sẽ thật là dại dột nếu tôi chống cự, vì làm như vậy sẽ bại lộ thân phận của tôi ngay lập tức. Thay vào đó, tôi đã sử dụng một kỹ thuật thiền cũ và làm trống đầu óc khỏi mọi suy nghĩ, ngoại trừ những gì mà Anton muốn thấy. Quá trình này rất khó khăn và đau đớn. Áp lực buộc bản thân phải nghĩ về lòng trung thành với giáo phái là một nhiệm vụ gần như không thể. Có câu nói gì nhỉ? Nếu bạn cố gắng không nghĩ về gấu Bắc Cực thì gấu Bắc Cực sẽ là tất cả những gì bạn có thể nghĩ đến. Đại loại là vậy. Cuộc thẩm vấn của tôi kéo dài hơn bất kỳ ai khác, và khi kết thúc, tôi cứ có cảm giác chắc hẳn Anton đã phát hiện ra tôi. Ông ta nhìn tôi chằm chằm với một ánh mắt dữ dội. Dù tôi cảm thấy tâm trí ông ta đã thoát khỏi người tôi, nhưng tôi vẫn không thể không nghi ngờ rằng suy nghĩ của tôi vẫn bị ông ta nhìn thấu. Cậu trông có vẻ do dự, ông ta nói. Tôi không do dự, chỉ cẩn thận thôi. Những gì chúng ta đang cố gắng thực hiện là rất nguy hiểm. Chỉ một sai lầm nhỏ thôi đã đủ khiến tôi có thể phải đối mặt với sự hành hạ vĩnh viễn. Điều đó dường như làm ông ta hài lòng. Tôi cố gắng không để lộ sự nhẹ nhõm khi nhận ra tôi đã thuyết phục được ông ta rằng điều duy nhất tôi lo ngại về kế hoạch của những đứa con của đầm lầy là tôi có thể gặp nguy hiểm cá nhân. Anton và những kẻ đồng lõa hiểu rõ sự ích kỷ. Sự ích kỷ là động lực của họ. Đó là một mối lo ngại hợp lý. Cậu nói đúng, nghi lễ phải được thực hiện chính xác như những gì tôi đã chỉ dẫn. Nếu không, hậu quả sẽ thật kinh khủng. Tuy nhiên, cậu phải nhớ rằng khi thành công, chúng sẽ mang lại cho chúng ta nhiều quyền lực hơn những gì chúng ta có thể tưởng tượng. Hãy để suy nghĩ đó dẫn dắt cậu cho đến lúc triệu hồn nhà điêu khắc. Tất cả chúng ta đều sợ hãi, Nestor thêm vào. Cuộc sống là những rủi ro và phần thưởng. Chúng ta đang chấp nhận rủi ro tối thượng để có cơ hội nhận được phần thưởng tối thượng. Nestor đã cố gắng trấn an tôi để tôi yên tâm, nhưng tôi biết quá rõ về hắn để không bị mắc lừa. Hắn, như những kẻ khác, là một tên tâm thần. Nếu có một điều mà những tên điên như hắn rất giỏi, đó là sự quyến rũ qua vẻ bề ngoài. Chúng tôi đã dành cả ngày còn lại để diễn tập cho buổi triệu hồi. Ngôn ngữ mà chúng tôi nói và các cử chỉ mà chúng tôi thực hiện dường như không phù hợp với cơ thể con người. Những động tác và âm tiết của chúng tôi thô bạo và co giật, khiến chúng tôi trông như những con rối của địa ngục đang thực hiện một điệu nhảy điên rồ. Một lần nữa, tôi rất biết ơn vì tôi là thành viên cuối cùng của nhóm tham gia vào buổi tụng niệm. Nếu tôi may mắn, những người khác sẽ quá bận rộn với việc đảm bảo rằng lời nói và cử chỉ của họ chính xác và không ngăn tôi thực hiện sự phá hoại của mình. Dù có chuyện gì xảy ra đi chăng nữa, ngày triệu hồi đang đến gần và tôi đang sợ hãi hơn bao giờ hết. Ở đây, tôi phải nhờ anh một việc. Những người lính trong tổ chức của chúng ta phải sẵn sàng can thiệp nếu kế hoạch của tôi thất bại. Tôi phải thú nhận, một phần trong tôi hy vọng rằng tôi sẽ thất bại. Nếu tôi thành công, rất có thể tôi sẽ không thể trở về từ đầm lầy. Nếu điều đó xảy ra, hãy nói với gia đình tôi rằng họ có ý nghĩa rất lớn với tôi và tôi sẵn sàng hy sinh tất cả để bảo vệ họ. Chỉ xin anh đừng nói cho họ biết điều gì đã xảy ra với tôi. Hãy để họ tin rằng tôi đã tìm thấy sự bình yên trong cái chết của chính mình. Ngày không xác định, tôi đã sống sót. Tôi không biết tôi đã làm thế nào, nhưng tôi thực sự đã sống sót. Cơ thể tôi đau nhức và tôi vẫn nghe thấy tiếng hét của họ trong đầu, nhưng tôi đã ra khỏi đầm lầy. Tôi không chắc hôm nay là ngày mấy. Tôi có cảm giác bản thân đã biến mất nhiều năm, nhưng quần áo của tôi vẫn tươi mới như ngày tôi mặc vào. Có lẽ không quá vài ngày, có khi còn ít hơn thế. Tôi xin lỗi vì những lời lảm nhảm của mình. Hy vọng anh sẽ nhận được thông tin này trước khi cố gắng vào trang trại. Giờ đây, tôi đã có thể vô hiệu hóa các lá bùa bảo vệ từ bên trong vì những đứa con của đầm lầy đã không còn nữa.
Nơi này cần được phá bỏ và đốt cháy đi. Nó không có quyền làm vấy bẩn cảnh quan một lần nào nữa. Trước hết, có lẽ tôi nên ghi lại những gì tôi đã chứng kiến. Chúa ơi, tay tôi vẫn run rẩy đến mức khó mà cầm được bút. Nhóm của chúng tôi đã diễn tập thêm một lần nữa trước khi xuống tầng hầm. Tôi chắc chắn rằng mình đang đi đến sự đầy đọa vĩnh viễn, nhưng tôi lại thấy bình yên một cách kỳ lạ với ý nghĩ đó. Khi nghĩ về vợ và những đứa con của tôi, họ đã cho tôi sự can đảm mà có lẽ tôi sẽ không bao giờ có được. Sẽ tốt hơn nếu tôi chịu đựng sự đau đớn vĩnh hằng trong đầm lầy thay vì để họ gặp nguy hiểm. Bức tượng điêu khắc ở trung tâm tầng hầm bừng cháy với ngọn lửa đầy ma quái khi chúng tôi tập trung tư tưởng vào nó. Anton đọc lời cầu nguyện để đưa chúng tôi tới trung tâm của đầm lầy, đi thẳng vào hang ổ của vị thần vô danh mà ông ta sùng bái. Cái lạnh mà tôi đã trải qua trong những lần viếng thăm trước đây giống như làn gió mùa hè so với không khí đóng băng ở trung tâm của đầm lầy. Ở nơi đó, mọi sự hợp lý và logic đều biến mất và cảnh quan mang đến những đặc điểm không thể miêu tả nổi. Chất liệu nào đó mà đại dương đang chứa đầy chất nhờn màu xanh lá được cấu thành dường như thách thức mọi quy luật vật lý. Nó chảy ngược lên không trung, xoắn qua những góc không thể và đổi hướng một cách ngẫu nhiên. Những hòn đảo đá từng cung cấp một ý niệm về cái gì là sàn và cái gì không phải giờ đây, không tuân theo bất kỳ quy tắc nào về vị trí của chúng. Tôi nhìn lên thấy Nestor đứng lộn ngược. Tôi nhìn sang phải và thấy Anton đứng vững trên cái mà từ quan điểm của tôi đáng lẽ phải rơi thẳng xuống dưới. Những gì tôi vừa miêu tả không thực sự phản ánh được sự bất khả của nơi này. Đó là một nơi mà cảm giác của con người không bao giờ có thể hiểu được. Ngay cả trong thể xác và linh hồn của mình, đầu tôi cũng đau nhức khi cố gắng xác định đâu là trên, dưới, trái hay phải. Giữa cơn lốc xoáy của chất nhờn và đá nổi, tôi đã thấy tên của nhà điêu khắc vô danh. Cảnh tượng đó khơi dậy trong tôi nỗi sợ hãi nguyên thủy mà không một mối nguy hiểm nào có thể tạo ra. Tôi không nói quá khi nói rằng tôi đã nhìn thấy một thực thể với sự điên loạn vô hạn và sự tàn ác không thể hiểu nổi. Thực thể đó còn kỳ lạ hơn cả nơi ở của nó. Những con mắt pha lê lấp lánh trong bóng tối, lơ lửng và tách biệt với bất kỳ phần cơ thể nào khác. Những cái miệng mở ra và khép lại trong không trung, lẩm bẩm những điều vô nghĩa và hét lên những câu thần chú cổ xưa vào hư không. Hàng ngàn chân nhện vươn ra từ mọi hướng để nhặt những khối xám của những linh hồn đã bị tan rã khỏi chất nhờn. Những móng vuốt và lưỡi dao của chúng xé nát đống thịt của những linh hồn đang nói nhảm và biến chúng thành những hình dạng mới, đầy khủng khiếp. Phải chứng kiến sự đau đớn của những linh hồn khi hình dạng của họ bị xúc phạm là một cảm giác kinh hoàng tột độ. Tôi nhớ lại nỗi sợ hãi của mình về những sinh vật điêu khắc trong lần viếng thăm đầm lầy trước đó và cảm thấy một nhát dao lạnh lùng của sự áy náy. Những linh hồn tội nghiệp đó chỉ xứng đáng nhận được sự đồng cảm. Nó thật đẹp, Anton kêu lên. Giọng của ông ta mang theo sự nhiệt huyết cháy bỏng của một kẻ cuồng tín. Tên của nhà điêu khắc vô danh đẹp hơn bất cứ thứ gì tôi từng tưởng tượng. Hãy đến đây nào, để chúng ta mời nó vào thế giới của chúng ta. Sau đó, ông ta bắt đầu nghi lễ triệu hồi. Thực thể vô danh kia đáp lại ngay lập tức. Đôi mắt ngọc bích của nó xoay quanh để quan sát những sinh vật kỳ lạ đã tìm đường vào hang ổ của nó. Những cái chân nhện rung lên khi hàng ngàn cái tai mọc ra từ chúng như những đám nấm kinh tởm. Alisa là người tiếp theo. Cô ấy tham gia vào tiếng tụng kinh của Anton và bổ sung cho điệu nhảy điên cuồng của mình bằng những chuyển động mất kiểm soát và bất thường của riêng cô. Sau đó, đến lượt Nestor gia nhập. Từng người một, các tín đồ của giáo phái đều thực hiện vai trò của họ trong nghi lễ triệu hồi một cách hoàn hảo. Khi tiếng tụng niệm ngày càng to, tôi cảm thấy những sợi dây vô hình đang bám vào linh hồn tôi. Nhà điêu khắc vô danh đang liên kết với linh hồn của chúng tôi. Hắn sẵn sàng trở lại thế giới của chúng tôi khi chúng tôi quay trở về với thân xác. Mọi thứ phụ thuộc vào tôi. Tôi phải hoàn tất nghi lễ và đảm bảo sự thăng tiến của chúng tôi. Tôi xấu hổ khi thừa nhận điều này, nhưng tôi chắc chắn đã bị cám dỗ để làm như vậy. Sức hút của quyền lực không thể bị đánh giá thấp, và chỉ có tình yêu của tôi dành cho gia đình đã ngăn cản tôi thực hiện một tội ác kinh khủng như vậy.
Tôi bắt đầu tụng kinh, nhưng đó không phải là những gì mà Anton đã dạy tôi. Tôi bắt đầu đọc những từ ngữ của phép triệu hồi mạnh mẽ nhất mà tôi từng biết. Tiếng hét của thực thể vô danh làm rách nát tâm trí tôi. Hàng nghìn cái miệng, mỗi cái đều khóc lên những tiếng kêu đau đớn khác nhau. Cơn sốc của nó đốt cháy ý thức của tôi và khiến tôi không thể tiếp tục phép thuật của mình. Các tín đồ của đầm lầy cũng bị ảnh hưởng tương tự, và trong khoảnh khắc ngắn ngủi nhất, tất cả đều im lặng. Cậu đã phản bội chúng ta. Anton thét lên, phá vỡ sự im lặng. Giọng nói của ông ta đầy tức giận, nhưng cũng chứa đựng sự sợ hãi. Một nỗi sợ hãi tuyệt đối, toàn diện. Vị thần vô danh kia phát ra một tiếng gào rùng rợn, và hàng chục cánh tay của nó nâng Anton lên không trung. Chúng xé nát linh hồn của ông ta, thậm chí không thèm làm tan chảy ông ta trước khi bắt đầu tạo hình. Âm thanh mà Anton phát ra thật khủng khiếp khi hình dạng của ông bị vặn vẹo, xé rách và tạo hình lại. Tôi hiểu được sự vĩnh cửu đang chờ đợi. Ông ta sẽ mãi mãi bị uốn cong và vỡ vụn thành những hình dạng mới. Những cánh tay khác nắm giữ các thành viên còn lại của giáo phái. Chúng khiến họ phải trải qua số phận giống như Anton. Họ muốn có được nhiều hơn những gì họ đang có, nhiều hơn bất kỳ ai nên có. Họ đã chấp nhận rủi ro tối thượng và họ đã thất bại. Chúng ta đã có thể trở thành các vị thần, cặp song sinh bạch tạng lắp bắp. Họ giờ đây chia sẻ một giọng nói, linh hồn của họ hòa quyện vào nhau. Cậu đã nguyền rủa chúng ta, Nestor nói. Giọng nói của anh ta gần như không còn là của con người sau những gì đã xảy ra với cổ họng của anh ta. Tôi mỉm cười với chính mình, hài lòng khi bản thân phải chịu đựng sự đau đớn vĩnh cửu cùng với những đứa con của đầm lầy. Tôi đã phá hoại kế hoạch của họ và hy vọng rằng việc biết được điều đó sẽ mang lại một chút sự giải thoát khỏi cơn tra tấn mà tôi phải chịu. Cơn tra tấn đó không bao giờ đến. Những cánh tay kia đã xé nát những người khác và hoàn toàn bỏ qua tôi. Thay vào đó, tôi cảm nhận được linh hồn mình đã trở về với cơ thể. Khi tôi tỉnh dậy, tôi thấy mình đang ở trong tầng hầm. Xác chết của những người khác đã tan thành tro, không thứ gì có thể với tới ngay cả những pháp sư hắc ám tài ba nhất. Tượng điêu khắc ngự trị ở trung tâm căn phòng đã vỡ vụn trên sàn nhà. Tôi còn sống, mệt mỏi, kiệt sức và bị choáng váng dữ dội, nhưng tôi vẫn còn sống. Tôi sẽ không mất nhiều thời gian để phá hủy các bùa chú từ bên trong. Hãy cho tôi thêm vài ngày nữa, rồi chúng ta có thể phá hủy ngôi nhà cùng nhau. Ngày không xác định, giờ tôi đã hiểu. Căn nhà đó không thể bị phá hủy. Bùa chú quá mạnh. Tôi biết tại sao tôi có thể rời khỏi đầm lầy. Đó không phải là lòng tốt của sinh vật kia hay vận may. Không, cái thứ vô danh ở trung tâm của địa ngục đó còn tàn nhẫn hơn tôi nghĩ. Nó đang cho tôi một chút tự do, một hy vọng rằng tôi đã tránh được sự đọa đày. Nó vẫn gắn kết với linh hồn tôi và tôi cảm nhận được nó đang bám lấy tôi. Xin hãy nhớ đến những gì tôi đã yêu cầu. Tôi không còn nhiều sức lực nữa rồi. Giờ tôi phải đi đây. Lần ghi chép cuối cùng trong nhật ký của John gần như không thể đọc được. Anh ấy không gửi nó đến nơi thường lệ, mà để lại trên sàn nhà của trang trại. Chúng tôi không thể phá vỡ hết các bùa chú và chỉ để vào trong ngôi nhà đó thôi cũng đã tốn rất nhiều công sức. Khi chúng tôi tìm thấy John, anh ấy đã chết. Tôi đã muốn phớt lờ yêu cầu của John và tấn công ngôi nhà vào ngày 21. Tuy nhiên, các đồng nghiệp của tôi nhận thấy được sự hợp lý trong những gì anh ấy nói và giải thích rằng tất cả chúng tôi đều phải hy sinh vì lợi ích chung. John đã hy sinh nhiều hơn những người khác. John, tên thật của anh ấy, tôi sẽ không tiết lộ vì tôi sợ rằng gia đình anh có thể biết rằng anh không tìm được sự bình yên trong cái chết. Tôi hy vọng rằng việc chia sẻ điều này có thể mang lại sự công nhận thật sự xứng đáng cho một người hùng không được vinh danh như anh ấy. Ngôi nhà vẫn đứng vững, mặc dù những đứa con của đầm lầy đã không còn. Chúng tôi đã thử mọi cách để có thể phá hủy nó, nhưng không có phương pháp nào thành công. Nó vẫn là một vết nơ trên cảnh quan và được các đồng nghiệp của tôi theo dõi trong suốt một thập kỷ. Gần đây, các đặc vụ của chúng tôi báo cáo rằng ngôi nhà đó lại có người cư ngụ. Một nhóm khoảng 10 người, trong số đó có vài người được coi là mục tiêu đáng chú ý trong tổ chức của chúng tôi. Ở đó, họ đã tích trữ thực phẩm và nước. Tôi đã được cử đến ngôi nhà đó một lần nữa.
Trong vài ngày tới, tôi sẽ đến đó cùng với một đồng nghiệp. Lần này, tôi sẽ là người thâm nhập vào nhóm, trong khi cô ấy thì quan sát trên đồi. Tôi nghĩ tôi không có đủ can đảm để hy sinh chính mình.